Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình cũng cung cấp cho các bạn một cái tin khá là vui dành cho những anh em nông dân, khi mà trong phiên bản 14.2 chúng ta đã có khả năng phòng thủ tốt hơn rất là nhiều trước các đợt tấn công của máy bay ném bom. Và chúng ta sẽ cùng xem cái tin vui này nó là cái gì nhé. Và hy vọng là ở trong cái phiên bản này chúng ta đã có một chút cái niềm vui vẻ đối với những người chơi nông dân như chúng ta. Và cùng xem nó là cái gì. Đừng quên cho mình một like, share và subscribe cái channel trước khi các bạn xem phần tiếp theo nhé. Còn bây giờ let's go. Rồi, trước cái phiên bản 14.2 thì rất nhiều người chơi đã có phản hồi với nhà phát hành rằng căn cứ của họ không thể nào chống đỡ được trước các cuộc tấn công đến từ máy bay ném bom của Liên minh Tự do. Đặc biệt là với những người chơi mà có nghiên cứu về máy bay thì họ dễ dàng ném, gây ra sát thương và thậm chí là đốt cháy những cái căn cứ khá là dễ dàng. Thì phiên bản 14.2 ra mắt, nhà phát hành đã có những cái sự điều chỉnh nhất định đối với cái hình thức này, và chúng ta sẽ cùng xem những cái điều chỉnh đó là cái gì nhé. Trước tiên là điều chỉnh về hỏa lực của pháo phòng không. Ở phiên bản 14.2, nhà phát hành nâng cái phần hỏa lực của pháo phòng không này lên theo các cấp độ rất là nhiều. So với phiên bản thực tế của chúng ta thì lượng hỏa lực được tăng thêm cũng là một phần rồi, đúng không ạ? Đây là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khả năng tăng cường sát thương tấn công đến từ cái nghiên cứu này là đã được tăng từ 40% lên thành 50% như các bạn đang được nhìn thấy ở đây. Đó, một cái con số tăng khá lớn đó. Cái thứ ba là trong phiên bản 14.2 như các bạn đang được nhìn thấy, chúng ta sẽ có một cái nghiên cứu nữa để mở khóa cái khả năng tăng cường hỏa lực dành cho các chiếc pháo phòng không lên đến 30% nữa. Đây là một trong số những cái tăng cường rất lớn dành cho những người chơi là free to play như chúng ta, để có thể phòng thủ tốt hơn trước các đợt tấn công đến từ máy bay ném bom của Liên minh Tự do dành cho những người khác. Và đôi khi nếu như các bạn nào không để ý thì nhà phát hành cũng đã có một cái nghiên cứu giúp cho việc là tăng cái sát thương, tăng sát thương này lên rất là nhiều, cũng là 40% cơ mà. Đấy, để giúp cho căn cứ của chúng ta có thể phòng thủ tốt hơn trước các đợt tấn công của máy bay ném bom, rồi lại còn thêm mở khóa thêm cái việc là ưu tiên bắn vào các chiếc máy bay ném bom thay vì là các chiếc tiêm kích. Đấy, nhiều người không để ý đến cái mục này, và nhiều người khi chơi về máy bay ném bom ấy thì họ cũng không nghĩ đến có đến cái mục này, và họ cho rằng là tại sao khi mà họ đã điều các chiếc tiêm kích bay vào để thu hút hỏa lực của pháo phòng không rồi, nhưng mà máy bay ném bom của họ vẫn bị sát thương, là bởi vì cái nghiên cứu này. Đấy, bởi vì cái nghiên cứu này nhá. Đấy. Đây, bởi vì cái nghiên cứu này là nó sẽ ưu tiên bắn vào các chiếc máy bay ném bom nếu như trong trường hợp mà chúng ta có bị nhiều mục tiêu bay trên đầu ấy. Đấy, thì nó sẽ ưu tiên tấn công vào máy bay ném bom luôn. Đấy, thì hỏa lực và sát thương nó được cộng thêm tối đa đây này là 40% sát thương của cái hệ thống phòng không. Còn cái mục nghiên cứu này nó có khả năng là gì? Sử dụng những sĩ quan không quân để tăng cường hỏa lực cho các pháo phòng không các bạn nhá. Điều đó có nghĩa rằng là các bạn chỉ cần triển khai những sĩ quan của không quân ấy vào các chiếc máy bay này nằm ở đây thôi. Thậm chí những cái máy bay mà các bạn chưa có đủ điều kiện để bay ra ngoài bầu trời ấy, đấy, thì chúng ta cũng triển khai các cái sĩ quan. Mà càng sĩ quan được đánh thức thì cái hỏa lực được tăng thêm của pháo phòng không càng nhiều các bạn nhá. Đấy, cho nên là nhiều người không để ý đến cái này. Thành ra là chúng ta chỉ có kích hoạt những cái sĩ quan mà dành cho những chiếc tiêm kích mình bay ra thôi, hoặc là những chiếc máy bay ném bom mà mình sử dụng thôi. Còn đâu đó những cái sĩ quan còn lại thì mình cất vào kho, thì như vậy là nó là không đáng. Đấy, bởi vì chúng ta đã có những cái nghiên cứu để gia cường cái khả năng phòng thủ của cái pháo phòng không rồi. Vậy thì với những cái thay đổi như vừa rồi thì các bạn thấy được rằng là nhà phát hành đã thực sự rất là lắng nghe
những người chơi là free to play để giúp cho chúng ta có một cái cơ hội phòng thủ tốt hơn trước các đợt tấn công đến từ máy bay ném bom. Đó. Nhưng các bạn cũng lật lại một chút là với cái sự thay đổi như thế này thì những người chơi khác họ cũng được lợi. Điều đó có nghĩa rằng là khi mà chúng ta muốn tấn công bằng máy bay ném bom vào những người chơi mà có bộ sưu tập cao hơn, có hỏa lực tốt hơn thì chúng ta vẫn bị dính sát thương, bị thiệt hại nặng hơn nếu như mình là một người chơi mà chuyên về không quân. Đó, thì cái này nó có hai mặt, một là giúp cho những người chơi nông dân mà có thể chống chịu được tốt hơn, nhưng boss họ cũng chống chịu được tốt hơn rất là nhiều. Thế nên thành ra là những người chơi mà chuyên về không quân ấy, chúng ta sẽ phải tính toán và lựa chọn các con mồi làm sao cho nó hợp lý hơn so với ngày trước. Và dĩ nhiên tấn công bằng cái việc gây ra sát thương đến từ các đơn vị máy bay ném bom của Liên minh Tự do sẽ khó hơn so với ngày trước các bạn ạ. Đấy, cho nên là trong tương lai những người chơi như vậy sẽ phải tính toán, cân nhắc và xem xét các mục tiêu thật là cẩn thận. Hoặc nếu không thì những cái liên minh sẽ phải huy động nhiều hơn nữa những chiếc máy bay ném bom để kết liễu mục tiêu càng sớm càng tốt, nhằm giảm cái thiệt hại dành cho cái phe của mình đi. Rồi, với những sự thay đổi như vừa rồi thì các bạn cảm nhận như thế nào? Và hãy để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm nhé. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Bye bye.